Sau khi ông chủ bất ngờ qua đời, tôi đã thay ông gánh khoản nợ khổng lồ và chăm sóc cả gia đình của ông. Thế nhưng, sau 20 năm làm việc vất vả để trả hết nợ, hôm đó, ông chủ lại tuyên bố hồi sinh, dẫn theo vợ con trở lại một cách rạng rỡ. Đòi lại công ty từ tôi. Tôi tức giận đến mức nôn ra máu rồi chết ngay tại chỗ. Nhưng đúng lúc đó, tôi quay lại ngày ông gặp nạn. Gia đình ông nhất quyết không chịu hỏa táng thi thể, nói rằng muốn chôn cất theo phong tục. Tôi không nói hai lời, dựng ngay lều trước mộ, quyết định tự mình canh mộ cho ông suốt 49 ngày. Tiểu Tùng à, lúc còn sống, ông ấy thân nhất với cậu. Nếu cậu không đến nhìn mặt ông ấy lần cuối, tôi sợ ông ấy chết không nhắm mắt được. Ha ha, tôi đoán là mấy người sợ tôi không tin nổi trùng hợp này chứ gì. Nếu không tận mắt thấy xác của Phan Mạnh, thì tôi sẽ không bao giờ tin. Ha ha, Phan Mạnh sức khỏe rất tốt, lại chỉ mới 27 tuổi. Sự ra đi đột ngột này thật sự quá bất ngờ. Chúng tôi hồi đại học ở chung giường tầng, đều là dân nông thôn ra thành phố. Sau khi tốt nghiệp, chúng tôi cùng nhau từ hai bàn tay trắng đến khi công ty đạt được chút thành tựu. Tôi luôn coi anh ấy như anh em ruột thịt. Kiếp trước, tôi đau lòng không chịu nổi, mà không chú ý đến những chi tiết sơ hở đầy mâu thuẫn. Không ngờ đây lại là cái bẫy chết người do gia đình ông ấy tạo ra. Nghĩ đến đây, tôi đã bước vào cùng một nhà tang lễ lần nữa. Vừa vào phòng đặt thi thể, tôi đã thấy Chí Tinh nằm chính giữa, một thi thể phủ khăn trắng. Còn gia đình thân thiết của cô ấy khóc lóc đến ngất đi. Khi thấy tôi đến, Lưu Như Yên liền ôm một đứa bé, vừa chạy vừa loạng choạng về phía tôi. Tiểu Tùng, cuối cùng cậu cũng đến. Cậu là bạn thân nhất của anh Mạnh lúc còn sống. Mau lại đây nhìn anh ấy lần cuối đi. Trước khi chết, anh Mạnh còn nhắc đến cậu. Cậu nói tôi là bà nội trợ. Chẳng biết gì hết. Công ty nhất định phải giao cho cậu quản lý. Ha ha, diễn xuất này còn hơn cả diễn viên hạng Anh. Có tài thế này sao không đi diễn phim ngắn kiếm tiền đi? Sao cứ phải bám lấy tôi chứ? Cả nhà các người khổ tâm diễn vào kịch dài 20 năm như vậy, chị dâu không thấy mệt sao? Chẳng phải nói anh Mạnh mất vì nhồi máu cơ tim đột ngột sao? Lúc chết mà còn thời gian dặn dò nhiều như vậy sao? Đúng rồi, nhồi máu cơ tim đấy. Nhồi máu cơ tim mà. Chỉ chịu đựng một chút là đi thôi. Lúc nãy tôi khóc ngất. Nói không rõ ràng lắm. Anh Mạnh trước đây thường nói cậu là cộng sự tốt nhất, là trụ cột của công ty. Cậu ấy còn dặn, nếu một ngày nào đó có chuyện xảy ra với cậu ấy, nhất định phải giao công ty cho cậu. Cậu ấy mới yên tâm nhắm mắt được. Thật vậy à? Tôi đáp hờ hững một tiếng, rồi bước tới, tiện tay tung ngay một cú đấm, không lệch chút nào, đấm thẳng vào chỗ hiểm của Phan Mạnh. Dù cách lớp vải trắng, tôi vẫn cảm nhận được thi thể khẽ co giật một cái. Ngay sau đó, lớp vải trắng cũng hơi rung lên, nhưng tôi làm như không thấy gì, vừa khóc lóc vừa tiếp tục đấm mạnh thêm vào đúng chỗ đó. Anh em tốt của tôi ơi, sao anh lại bỏ tôi mà đi như vậy chứ? Mấy người bên cạnh đồng loạt lên tiếng ngăn cản. Đừng như thế mà, bình tĩnh lại đi. Nhưng tôi giả vờ chìm trong nỗi đau mất mát, chẳng nếu không đấm cho hắn đoạn tuyệt hậu duệ, tôi thật sự không thể nguôi giận. Trong lúc hỗn loạn, tôi làm tấm vải trắng rơi xuống, khuôn mặt của Phan Mạnh hiện lên, tái nhợt và khó coi. Xem ra mấy cú đấm vừa rồi cũng chẳng dễ chịu gì. Xin lỗi nhé, chỉ là tôi không kiềm chế được cảm xúc. Tôi thật sự không muốn tin rằng người anh em tốt của mình lại ra đi như thế. Vừa nói, tôi vừa liếc nhìn thi thể. Thân thể của Phan Mạnh trông như đang trong trạng thái ngủ đông, chắc là có gì đó bất thường. Nhìn một lúc, tôi càng cảm thấy khó chịu. Không nhịn được, tôi tiếp tục đấm thêm vài cú nữa. Lần này, tôi tát vào má Phan Mạnh 2 cái thật mạnh, đến nỗi tay tôi cũng hơi e ẩm. 2 tiếng chát chát vang lên, làm mọi người xung quanh ngỡ ngàng, không ai kịp phản ứng. Chẳng phải đã chết rồi sao? Nhưng tôi rõ ràng thấy môi của Phan Mạnh hơi run rẩy, khuôn mặt cũng thoáng đỏ bừng. Mọi người chắc chắn là anh Mạnh đã mất rồi chứ? Sao mặt lại có màu thế này? Chết rồi mà. Chắc là cơ thể chưa hoàn toàn lạnh thôi. Anh Lâm Tùng, thật quá đáng. Con trai tôi coi anh như anh em ruột, mà anh lại hành xử như vậy với nó. Anh không sợ của báo hay sao? Chú Lâm, chú quá đáng lắm. Tại sao lại đánh cháu? Ba thật là ác độc. Con sẽ không tha thứ cho ba đâu. Tôi không đáp lại họ. Ngược lại, tôi lao đến chỗ Phan Mạnh, vừa đấm vừa la khóc. Anh Mạnh ơi, sao anh lại nhẫn tâm như thế? Anh bỏ lại mọi thứ mà đi thật dễ dàng. Anh nghĩ gì mà lại như vậy chứ? Anh bỏ lại cả gia đình, công ty. Thật không hiểu nổi. Anh không nghĩ đến bố mẹ già cả sao? Con cái lớn sắp vào lớp 1, còn con cái nhỏ mới vừa tròn 1 tuổi. Anh không thương xót cho họ à? Và cả chị dâu xinh đẹp thế này nữa. Tại sao anh lại để mọi chuyện thành ra thế? Tôi phải làm mọi cách để anh tỉnh lại. Anh mau dậy đi. Đừng giả vờ nữa. Gia đình này biết sống sao nếu không có anh. Tỉnh lại đi mà. Tôi chẳng thể nào quên được những gì mình từng chịu đựng ở kiếp trước. Hôm nay không xả hết cơn giận thì không thể yên lòng. Thậm chí có lúc tôi thấy anh ta như sắc không chịu nổi, dường như muốn bật dậy, nhưng lại cố gắng kiềm chế. Gia đình anh ta thì hoảng loạn, cố gắng ngăn cản tôi.
Nhưng tôi ra vẻ đau buồn quá mức, không ai dám tới gần. Ai cũng sợ bị vạ lây, tôi đánh anh ta từ đầu đến chân. Đến khi mệt rồi, tôi mới chịu dừng lại. Mọi người lúc đó mới thở phào. Lâm Tùng, đừng buồn nữa. Hôm nay cũng đã mệt rồi. Hay là về nghỉ ngơi trước đi. Công ty còn nhiều việc lắm. Vẫn cần phiền cháu thêm chút nữa. Dù sao, nếu Mạnh còn sống, thấy cháu như thế này cũng không vui đâu. Tôi không nghĩ công việc quan trọng hơn anh ấy. Anh ấy sắp được đưa đi hỏa táng rồi, đúng không? Tôi muốn tự mình tiện anh ấy an nghỉ. Đúng vậy, tôi nhìn quanh những người thân của Phan Mạnh. Gương mặt họ đều đầy sự khó xử. Rõ ràng họ biết hết mọi chuyện. Chỉ có tôi là không hay biết gì. Cháu mệt rồi, nghỉ ngơi đi. Đoạn đường cuối này, để gia đình yên lặng tiễn biệt anh ấy. Đúng vậy, cháu ạ. Bác không muốn nói thêm gì, nhưng cháu nên về đi. Nhìn cháu vừa rồi cũng đủ biết cháu buồn lắm rồi. Gia đình sẽ không trách đâu. Nhưng từ góc độ người thân, cảm giác vẫn không được thoải mái lắm. Tôi không thể làm thế. Mạnh là anh em tôi. Nếu tôi bỏ về như vậy, tôi còn là người nữa không? Tôi nhất định phải đi cùng anh ấy đến đoạn đường cuối cùng này. Nếu anh ấy cần được đưa đi, tôi sẽ tự mình làm điều đó. Không cần đâu. Việc này để gia đình tự làm là được rồi. Chưa cần hỏa táng ngay. Tôi muốn ở bên anh ấy thêm chút nữa. Đau lòng quá. Cha mẹ tiếng con thế này, sao mà không đau thấu lòng. Mọi người cũng đồng tình, muốn kéo dài thời gian thêm chút nữa để bên cạnh Phan Mạnh. Vậy tôi cũng ở lại thức đêm canh bên anh ấy. Tôi quyết định phải ở lại. Thế tôi kiên quyết. Gia đình anh ấy lấy lý do bàn chuyện hậu sự để lánh mặt. Sau khi bàn bạc một hồi, Lưu Như Yên đến nói chuyện với tôi. Tùng, chúng tôi bàn bạc xong rồi. Sự việc thế này, lúc đó tôi hoảng quá nên mới đưa Mạnh đến nhà hỏa táng. Vừa rồi nghe bố chồng tôi nói, theo phong tục của làng Phan gia, Phan Mạnh phải được chôn cất, nếu không sẽ ảnh hưởng xấu đến vận mệnh gia tộc. Vì vậy, chúng tôi quyết định sáng mai sẽ đưa anh ấy về quê mai táng. Tối nay chỉ tạm quan ở đây, không có việc gì khác nữa. Vậy nên cháu thấy thế nào? Tôi hiểu. Làng Phan gia ngay cạnh làng Lâm gia chúng tôi. Ra ngoài lâu rồi, tôi gần như quên mất phong tục này. Tôi cứ tưởng bây giờ nhà nước cấm chôn cất rồi cơ. Được rồi, vậy tôi sẽ về trước. Mọi người thấy tôi chịu rời đi, không giấu nổi sự nhẹ nhõm. Ánh mắt họ sáng bừng lên. Tôi vẫy tay, gượng cười buồn bã. Sáng mai tôi sẽ quay lại, nhất định tiện anh Mạnh đoạn đường cuối. Lúc đó, khi tổ chức tang lễ chính thức, cậu đến chia tay kỹ càng hơn cũng được. Hôm nay mọi việc xảy ra bất ngờ, chúng tôi chưa kịp chuẩn bị gì. Mong cậu thông cảm. Tiếp tục diễn đi. Tôi thấy cả nhà các người chắc đều xuất thân từ hàng điện phim trường nhỉ. Chờ đến khi tang lễ chính thức, đến lượt tôi, một kẻ ngốc chuyên đi làm thuê trả nợ. Công cụ sống chính thức lên sân khấu. Sáng sớm hôm sau, tôi lại chạy đến nhà hỏa táng. Chắc diễn xuất tiêu hao tinh thần nhiều lắm. Một đêm trôi qua, gia đình Phan Mạnh trông thấy rõ là tiều tụy. Không lâu sau, xe chở thi thể cũng đến. Tôi tự nhiên leo lên xe, định cùng họ về quê hộ tống Phan Mạnh, tiện thể tham gia tang lễ của anh ấy ở quê. Nhưng sắc mặt cả gia đình họ thay đổi ngay lập tức. Họ đồng loạt khuyên tôi đừng đi, nói rằng đường núi xa xôi, vất vả lắm. Họ bảo tôi chờ sau này, khi làm lễ tưởng niệm ở thành phố, tham gia lúc đó cũng được. Nhưng không tận mắt thấy anh Mạnh được chôn cất, tôi không ngủ nổi đâu.